có xu hướng tìm lời giải thích cho những điều mà họ không hiểu. Xu hướng này đã là nơi phát sinh ra văn học dân gian và những câu chuyện sáng tạo làm nền tảng cho nhiều tôn giáo. Hành trình tìm kiếm câu trả lời đã đưa con người đến với những khám phá, những tiến bộ trong nhiều lĩnh vực. Mặc dù sự hiểu biết ngày càng rộng lớn về vũ trụ chẳng hạn, nhưng vẫn còn rất nhiều điều mà con người vẫn chưa có manh mối. Những thứ như Thiên Chúa có thật sự tồn tại hay không, và rất nhiều bí ẩn chứa trong bóng tối vô tận bao quanh chúng ta. Chúng ta là ai? Ai đã thực sự bắt đầu việc này? Tại sao chúng ta ở đây? Có thể chúng ta đang sống trong một mô phỏng chăng? Giống như rất nhiều thứ mà chúng ta đơn giản là không biết. Những câu hỏi như thế khiến cho con người cảm thấy khó chịu, vì con người có xu hướng bồn chồn khi đối mặt với sự hỗn loạn. Vì lý do nào đó mà chúng ta có cảm giác phải có câu trả lời cho tất cả mọi vấn đề. Nếu không thì ta sẵn sàng dựng nên dựa trên những ý tưởng đôi khi rất đơn giản, không đầy đủ, thậm chí còn vô nghĩa nữa. Có những cuộc chiến tranh, xung đột đã xảy ra, con người sẵn sàng chết để bảo vệ cho ý tưởng của mình. Đối với con người, một ánh sáng trong bóng tối bí ẩn là điều đáng hy sinh để đạt được. Con người trong một cuộc thập tự chinh đang diễn ra vì sự thật. Một cuộc thánh chiến chống lại những điều chưa biết nhằm mục đích làm sáng tỏ những bí ẩn của cuộc sống. Thật không may cho chúng ta, sự bí ẩn là vô tận. Những nỗ lực để hiểu được mọi thứ khiến con người bối rối. Nhưng nếu chúng ta bằng lòng với sự bí ẩn thì sao? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta chấp nhận và thậm chí đánh giá cao phần lớn sự tồn tại sẽ vẫn mãi là bí ẩn đối với chúng ta? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta đặt sự tiến thành nơi những điều không biết thay vì sợ hãi? Chúng ta nhận thấy nhiều điểm tương đồng giữa những câu chuyện qua các nền văn hóa khác nhau, và xu hướng tổng thể là sử dụng các biểu tượng và các nguyên mẫu để tạo cảm giác bí ẩn, đồng thời xoa dịu vết thương lòng của việc không biết. Bí ẩn thể hiện theo nhiều cách, như các câu hỏi về quá khứ và tương lai. Mặc dù những gì đã xảy ra trong quá khứ không thể thay đổi, nhưng chúng ta sẽ luôn đoán và đôi khi quả quyết chính xác những gì đã xảy ra, dù ta chỉ quan sát thông qua các giác quan của riêng mình. Tất nhiên, chúng ta có thể bổ sung từ những kinh nghiệm của những người khác, nhưng kinh nghiệm của họ cũng có giới hạn và sẽ không tái hiện quá khứ như thực tế. Hơn nữa, ký ức của mọi người có xu hướng bóp méo, chủ quan và bị xói mòn qua thời gian. Còn về tương lai, thậm chí còn bí ẩn hơn. Chúng ta sẵn sàng tìm đến những người tự nhận mình có khả năng là nhìn xa, giúp ta giải mã những giấc mơ, những linh cảm, xem vận mệnh và mong những điều tốt đẹp sẽ đến. Mặc dù ta có thể truy cập được giây phút hiện tại, nhưng vẫn rất khó để nắm bắt và hiểu được những gì thực sự đang xảy ra. Chúng ta không biết người khác nghĩ gì. Chúng ta không biết điều gì đang thực sự xảy ra từ đây. Chúng ta không biết điều gì nằm ngoài vũ trụ hữu hình, và chính xác thì điều gì khiến tất cả được tiếp tục. Vì vậy, có thể hiểu rằng không có kiến thức tối thượng, tận cùng, con người chỉ cần cù làm cho cuộc sống tốt hơn để trở nên dễ chịu hơn. Chính ý chí muốn hiểu biết của con người lại tạo ra vấn đề. Nhiều ý tưởng được cho là để giải thích điều chưa biết, nhưng nó đã trở nên thiêng liêng, thần thánh, không thể nghi ngờ.
Đây chính là giáo điều. Hiện tượng giáo điều không chỉ giới hạn trong tôn giáo, nó cũng xảy ra cho người vô thần và cả giới khoa học. Cách tiếp cận thực tế có thể dẫn đến sự xung đột, bất tương ứng giữa sự thật của chúng ta hiểu so với sự thật của thực tại, giống như những con chó đang chiến đấu cho một cục xương vô hình. Chỉ để xoa dịu nỗi đau từ việc không có khả năng đối phó với sự vô nghĩa và mơ hồ, con người ta đã áp dụng cách giải thích những lý thuyết từ đơn giản đến hệ thống niềm tin hoàn chỉnh. Và vì quá tin vào hệ thống tư tưởng của mình, như bước đi trên mặt đất, nghĩ rằng ta đã biết sự thật, ta phải kiên định với niềm tin của mình, ngay cả khi thế giới xung quanh chứng minh là chúng ta sai. Thái độ như vậy khiến chúng ta trở nên cứng nhắc, khép lại những gì thật sự đang diễn ra cũng như những trải nghiệm mới. Mặt khác, khi chúng ta quá cố gắng để hiểu, chúng ta có thể bị mắc kẹt trong sự tích lũy kiến thức. Trái ngược lại với cá nhân giáo điều, khi sự không chắc chắn kết hợp với sự không hài lòng dai dẳng đối với các câu trả lời có thể khiến chúng ta không đưa được một nước đi. Ta không muốn đối mặt với sự hỗn loạn khi không có đủ kiến thức. Vì vậy, điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta ngừng đẩy tảng đá này lên dốc? Điều gì sẽ xảy ra nếu chúng ta ngừng cố gắng để hiểu hết tất cả, ngừng mọi sự dự đoán? Mong muốn trả lời tất cả các câu hỏi chỉ đơn giản là để bảo vệ bản thân trước vực thẳm đáng sợ của cái không biết. Làm thế nào chúng ta có thể an tâm với việc không biết và tự tin điều hướng cuộc sống? Thừa nhận rằng lý trí và logic chỉ có thể mang lại cho chúng ta những gì còn chật vật ngày hôm nay. Nhưng khi đã có sự tiến thành rồi, chúng ta chấp nhận ngoài biên giới hiểu biết của chúng ta chỉ đơn giản là không biết. Bất chấp tất cả những bí ẩn, chúng ta bắt đầu bước đi mạnh dạn, biết rằng mọi thứ đều có thể. Đó là cái đẹp của sự tiến thành nơi cái không biết. Đức tin chân chánh có nghĩa là chúng ta ngừng đặt câu hỏi, tiến về phía bóng tối, cầm theo ngọn đuốc của sự tiến thành. Thay vì lo lắng nhìn chằm chằm vào vực thẳm, ta vượt cái khó và tiến lên. Khi chúng ta quyết định rằng mình an ổn với sự bí ẩn, ta đồng thuận mình với cái không biết, cái nền tảng thực sự của sự tin tưởng. Ta ngừng nghi ngờ và trốn tránh nó. Chúng ta đối đầu với sự bí ẩn bằng sự khẳng khái, cởi mở với bất cứ điều gì được tiết lộ. Bằng cách này, chúng ta giải phóng mình khỏi một cuộc đuổi vô hình chán nản, chỉ còn tận hưởng vẻ đẹp của cái không biết. Bí ẩn là linh hồn của sự tồn tại.